Ông trai gì mà trong bóp không có nổi tới 50.000 nữa. Vậy mày đi đòi quen gái. Anh chào em. Ủa, tôi quen anh hả? Không có, ý anh muốn nói là em quen anh mà anh uống quán cà phê kế bên á, anh thấy em ngồi uống có mình cho nên anh định qua làm quen với em nữa. Qua muốn làm quen với tôi chứ gì. Cũng được thôi. Anh trả ly nước này đi. Chuyện gì, chuyện đó nhỏ, chuyện đối với anh nhỏ, nhiều anh gửi cho. 50. Chuyện gì, chuyện đó nhỏ với đối với anh thôi. Em ơi, hồi nãy anh biết tiền nước bên còn có 20.000, anh cầm gửi. Ông trai gì mà trong bóp không có nổi tới 50.000 nữa. Vậy mày đi đòi quen gái.